Bonsoir tout le monde. Ce soir, j'aimerais vous lire un conte que j'ai écrit pour mon père à la mort de mon père. Il est mort en 1993 et donc ça fait maintenant 22 ans. Il est toujours dans mon cœur, notre cœur. Demain, c'est déjà son anniversaire de mort de 22 ans. Je pense qu'elle est toujours là pour nous soutenir dans la vie. Donc, c'est un texte que j'ai écrit au début de mon apprentissage du français en 1993. Le fantôme de mon père. J'étais tout seul ce jour-là et autour de ma maison, tout était tranquille. Je lisais un journal en écoutant de la musique jusqu'à ce que passe une grande ombre blanche. J'ai sursauté. Le lendemain, c'était l'anniversaire de mort de mon père et par hasard, j'écoutais la chanson que celui-ci aimait beaucoup. Était-il possible que mon père veuille l'écouter et qu'il veuille me donner quelques conseils? J'ouvrais mes grands yeux, mais je ne vis rien devant moi. Je regardais à gauche et à droite, rien. Je restais silencieusement une seconde et soudain, j'entendis des pas à l'extérieur de la maison. Je m'approchais doucement de la porte et essayais de voir par le trou de la serrure. Je vis une silhouette, celle exactement de mon père. Du moins, je le croyais. J'ouvris tout de suite la porte, mais l'ombre avait disparu. Et comme cela plusieurs fois de suite, je passais une nuit blanche avec l'espoir de ne dire qu'un mot à mon père. Je t'aime. Mais peut-être ce rêve ne se réaliserait jamais. Mình xin phép được dịch cái bài văn này. Thật ra thì mình viết bài văn này hồi mình mới học đầu tiên tiếng Pháp thôi, nhưng mà hồi đó là năm đầu tiên mình học đại học, là cũng được chuyển đổi tiếng Pháp sang từ tiếng Nga sang tiếng Pháp. Thì mình tham gia cùng với một nhóm các bạn tập viết văn. Thú thực là văn tiếng Việt của mình toàn là 5 điểm thôi, nghĩa là thi thì thi tốt nghiệp, và đó là tốt nghiệp phổ thông cơ sở là 5 môn thì mình được 45 điểm, tức là mỗi môn là 10 điểm và chỉ có môn văn là có 5 điểm thôi. Nhưng mà khi bắt đầu từ khi học tiếng Pháp thì mình thay đổi hoàn toàn, kể cả con người mình nói nhiều hơn, tại vì mình luôn lo lắng phải nói cho tốt tiếng Pháp. Do đó là nhiều khi mình cứ phải nhai đi nhai lại một từ đến 5 đến chục lần nữa nên cho thuộc luôn. Hoặc là hồi đó mình có được nghe cassette á, thì cái cassette nó quay nó nhão đến mức mà vậy đó. Thì đó là cái cách cố gắng của mình. Và thú thật là khi học tiếng Pháp thì gần như là môn văn của mình, bài viết văn nào của mình gần như cũng toàn điểm 10. Thì cái đó cũng là một niềm tự hào. Và hồi ba mình mất thì mình cũng viết bài văn này. Mình xin đọc và dịch luôn ha. Thế là bóng ma của hình bóng của ba tôi thì đúng hơn. Tức là mình dịch thì gọi là dịch ngay, nhưng hồi giờ mình suy nghĩ bằng tiếng Pháp nên thành thử là muốn dịch tiếng Việt cũng hơi khó. J'étais tout seul ce jour-là et autour de ma maison tout était tranquille. Tối ngày hôm đó tôi ở nhà một mình và xung quanh ngôi nhà của tôi mọi thứ đều lặng yên. Je lisais un journal en écoutant de la musique jusqu'à ce que passe une grande ombre blanche. Tôi đọc một tờ báo và lắng nghe nhạc cho đến khi tôi chợt thấy có một bóng trắng đi ngang qua. J'ai sursauté. Tôi giật mình. Le lendemain, c'était l'anniversaire de la mort de mon père. Ngày mai đã là ngày giỗ ba tôi rồi. Et par hasard,
J'écoutais la chanson que celui-ci aimait beaucoup. Vô tình thì tôi nghe được bài hát mà ba tôi rất là yêu thích. Était-il possible que mon père veuille l'écouter ou qu'il veuille me donner quelques conseils? Có lẽ là ba mình muốn cho mình muốn nghe bài hát đó, và có thể là ba tôi cũng cho tôi những lời khuyên. J'ouvrais mes grands yeux, mais je ne vis rien devant moi. Je regardais à gauche et à droite, rien. Tôi mở mắt thật lớn nhưng mà tôi không nhìn thấy gì hết trước mặt tôi. Tôi nhìn bên trái, nhìn bên phải và không thấy gì hết. Je restais silencieusement une seconde et soudain, j'entendis des pas à l'extérieur de la maison. Tôi ngồi yên lặng một giây và chợt nghe được tiếng chân đi bên ngoài bên khung cửa, đi bên ngoài của ngôi nhà. Je m'approchais doucement de la porte et j'essayais de voir par le trou de la serrure. Tôi tiến lại gần một cách nhẹ nhàng cánh cửa và cố gắng nhìn qua cái lỗ của cái ổ khóa. Je vis une silhouette. Tôi nhìn thấy có một cái bóng. C'est exactement de mon père. Đấy chính là cái bóng của ba tôi. Du moins, je croyais. Ít ra là tôi cũng nghĩ là như vậy. J'ouvrais tout de suite la porte, mais l'ombre avait disparu. Tôi ngay lập tức nhanh chóng mở cửa, nhưng mà bóng thì đã biến mất. Et comme cela, plusieurs fois de suite, và cứ như thế, nhiều lần như vậy, liên tục như vậy. Je passais une nuit blanche avec l'espoir de ne dire qu'un mot à mon père. Tôi đã trải qua một đêm trắng và với hy vọng là có thể chỉ nói một điều với bà tôi, đó là je t'aime, con yêu bà. Mais peut-être ce rêve ne se réaliserait jamais. Nhưng mà có lẽ là giấc mơ này sẽ không bao giờ được thực hiện. Aujourd'hui, c'est le 12 mars 2021. Donc, ça fait déjà, je dirais, 1993. Donc, như vậy là cũng 23 năm rồi. Merci de m'écouter. Rất là cảm ơn vì các bạn đã chia sẻ với mình. Và mình cũng hy vọng các bạn, đôi khi trong cuộc sống mình phải có một cái mốc để mình bật lên và mình thay đổi chính bản thân mình. Thì đây cũng là cái mốc mình đã thay đổi chính bản thân mình để vào cuộc sống cho nó có ý nghĩa hơn. Và cái quan trọng là mình phải nhìn thấy mục tiêu của mình và mình chia nhỏ ra. Nó có một cái phương pháp, đó là kết quả. Tại sao mình muốn kết quả đó, và mình phải chia nhỏ ra cái khoảng thời gian để mình hành động, để mình có thể nhanh chóng đạt kết quả đó. Mình lấy ví dụ như là nếu bạn muốn mơ ước là trở thành một giáo sư đại học, thì bạn hãy chia nhỏ cái khoảng thời gian và bạn bắt đầu tính từ bây giờ. Muốn đạt được kết quả là mình sẽ là giáo sư đại học thì mình cần bao nhiêu thời gian, và khi mình thấy từng mốc thời gian thì mình sẽ thấy là thời gian đôi khi trôi qua nó không có nhanh quá, mình phải nhanh chóng bù lại những thời gian mình đã mất. Mình muốn mua một chiếc ô tô thì mình phải xem nó bao nhiêu tiền và mình tính là trong bao nhiêu thời gian thì mình đạt được cái khoản đó để mình mua được cái chiếc ô tô. Mình muốn xây một cái nhà thì giá trị của ngôi nhà bạn là bao nhiêu, thì bạn cũng tính từng khoảng thời gian và bạn có cái mục tiêu cụ thể và phải có hành động cụ thể để thực hiện những giấc mơ của mình. Thì mình cũng xin chia sẻ với các bạn như vậy và xin cảm ơn các bạn.